Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh chuối nướng nha. Với cái kiểu mới lạ, bánh cho ga nó có cái độ béo ngon và có cái độ mềm xốp nữa. Rất là hấp dẫn luôn. Thì mời các bạn cùng vào bếp để làm bánh chuối nướng nha. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mới nhất ủng hộ mình. Đầu tiên thì mình chuẩn bị nguyên liệu, mình dùng một ổ bánh mì ha. Bánh mì thì các bạn dùng ổ nhỏ nhỏ thôi. Và tiếp theo là 5 trái chuối xiêm chín. Chuối càng chín mùi thì bánh chuối của mình nó càng ngon nha. 200g bột mì hay là bột mì đa dụng, 150g đường thốt nốt, và đây là bơ ha. Sữa tươi thì chọn có đường hay không đường cũng được, chút xíu muối và một ít mè. Ở đây thì mình có mè trắng và mè đen luôn, mình đã rang thơm rồi đó. Xé cái bánh mì này cho nhỏ nhỏ ra, rồi cái mình cho vô trong cái thau, xé nhuyễn nhuyễn á. Xé xong hết rồi nè, mình cho nó hết vô đây. Rồi các bạn sẽ cắt cái gói sữa tươi mình cho vô nha. Sữa tươi 220ml. Thì các bạn cho vô cho bánh mì nó nở ra trước, và mình ngâm ở trong sữa cho nó ngon. Rồi mình sẽ để qua một bên. Tiếp theo thì mình cắt tới chuối. Chuối xiêm các bạn sẽ cắt hết phần vỏ ra, chỗ nào mà nó có hơi dập á thì mình gọt bỏ nha. Cắt xong rồi cái mình cắt khoanh luôn. Mình sẽ cắt lại khoanh nhỏ nhỏ, mỏng mỏng vừa vừa thôi, mình cho vô trong cái chảo luôn. Xong rồi các bạn sẽ cho hết cái phần đường vô, đường thốt nốt hoặc là đường cát. Cho muối vô luôn cho bánh nó ngon. Cho vô chút xíu nước ha. Mình sẽ bắt lên bếp, mình xên cái phần chuối với đường này cho đường nó tan ra. Thì đường thốt nốt nó sẽ thơm và nó có được cái màu vàng đẹp nữa. Các bạn xên lửa nhỏ nhỏ thôi, và mình xên đến khi nào mà nó tan đường. Khi đường nó tan thì chuối nó cũng hơi sệt sệt lại, vậy là được nè. Rồi mình cho vào đây 1 muỗng cà phê dung bơ. Bơ thì mình cho vô cái bánh chuối của mình nó thơm lắm. Nếu mà bơ tan chảy thì khoảng 1 muỗng canh nha. Các bạn cũng sẽ đảo đều cho bơ nó tan, xong rồi cái mình tắt bếp. Mình để đây một chút. Quay trở lại cái thau bánh mì sữa nè. Mình ngâm hồi nãy giờ bây giờ các bạn trộn sơ lên rồi cái mình cho bột vô. 200g bột thì tương đương là mỗi một chén là 150g á. Cho mè vô luôn. Các bạn trộn sơ lên ha. Thì cái bánh mì mà các bạn ướp với sữa thì nó thơm lắm. Rồi mình thấy bột nó hơi đặc, mình sẽ cho thêm nước cốt dừa vô. Thì nước cốt này mình để trong tủ lạnh á, nên thấy nó hơi lợn cợn, nhìn nó béo lắm. Rồi cái mình trộn lên thì các bạn thấy bột nó sẽ hơi lõn lõn á. Đừng có quá đặc thì cái bánh nó dễ bị cứng. Rồi bây giờ chuối nó cũng hơi nguội bớt rồi, mình sẽ lấy mình cho vô trong bột. Rồi mình sẽ trộn cho thật là đều. Thì cái dạng bột của chuối nó sẽ hơi lõn lõn vậy nè, thì ra cái bánh của mình nó có cái độ mềm và nó xốp. Đừng có quá lỏng mà cũng đừng có đặc quá. Rồi vậy được rồi nha. Mình chuẩn bị cái khuôn 20-27. Lót ở dưới là miếng giấy nến, hoặc là các bạn lót lá chuối cũng được. Mình làm cho miếng giấy nó dùng lại á, để mình lót cho nó dễ, nó không có bị co. Đè xuống cho nó dẹt. Rồi các bạn phủ lên đây là bơ nữa nha, để cho nó thơm. Lót một lớp thật mỏng bơ, rồi cái mình cho phần bột chuối vô. Cho vô hết trong khuôn, thì cái khuôn này là nó vừa với phần bột này luôn. Các bạn dàn đều nó ra nha. Rồi mình sẽ phủ cái lượng mè còn lại lên trên, hồi nãy mình có chừa lại một nửa. Rồi bây giờ các bạn sẽ gõ xuống vài cái cho nó dẻ. Cho vô trong sửng hấp. Mình sẽ đem bánh đi hấp. Thì bánh này các bạn sẽ hấp cho nó chín luôn nha, trong vòng nửa tiếng đồng hồ. Sau nửa tiếng 30 phút thì mình sẽ kiểm tra
Các bạn sẽ thấy á, mình dỡ cái que lên vậy nè, nó không có bột ướt nữa là bánh nó chín rồi ha. Bây giờ mình tắt bếp luôn và chờ cho bánh nó hơi nguội chút xíu. Khi mà mình chờ bánh nó hơi nguội cái mặt bánh á, rồi mình cho vô trong cái nồi chiên để mình nướng lại. Rồi xong rồi các bạn sẽ quét thêm lên đây một lớp mật ong nha. Để khi mà mình nướng lên á, chuối nó thơm, hoặc là sữa tươi có đường cũng được luôn. Mình quét đều một lớp mật ong xong rồi cái mình cho vô trong lò để nướng nha. Các bạn sẽ nướng với nhiệt là 180 độ trong vòng 10 phút nha. Bánh sau khi đủ thời gian thì mình sẽ lấy bánh ra. Cái mặt bánh ở trên nó vàng và nó bóng nữa. Bánh vẫn còn nóng. Bánh này thì các bạn ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng đều ngon. Thì mình có lót giấy cho nên nó không có dính. Bánh rất là ngon luôn. Vàng ôm óng ánh. Có độ mềm xốp. Thì các bạn bọc cái màng bọc vô cây dao để mình cắt cho nó dễ nha. Mình sẽ cắt ra những cái khoanh nhỏ. Bánh chuối nướng kiểu này các bạn ăn qua ngày hôm sau luôn bánh vẫn mềm ngon. Còn nếu các bạn có muốn nướng trực tiếp trong lò luôn thì cũng được nha. Và mình nướng trong vòng 40 đến 45 phút 180 độ để bánh nó chín. Đây, bên trong bánh nó có cái độ xốp nè, mềm mềm. Thì bánh mà các bạn có cho thêm bánh mì thì bánh nó sẽ không bao giờ bị cứng nha. Mình sắp bánh ra dĩa nè. Trong video lần trước thì mình có chia sẻ công thức bánh với bột chiên xù thì mình thấy bánh cũng rất là ngon, nó có độ xốp mềm. Thì hôm nay mình làm với bánh mì. Bánh mì thì nó có cái bột xốp các bạn cho vô nó sẽ nở bánh hơn. Rất là hấp dẫn luôn. Bên trên thì vàng óng ánh hòa cùng với chuối. Bây giờ thì mình sẽ bẻ bánh ra cho các bạn cùng xem cái độ mềm xốp ở bên trong. Rất là mềm ha. Và nó có độ dẻo dẻo nữa. Mềm ngon, béo ngậy. Mời các bạn nha. Độ ngọt thì mình thấy nó vừa đó. Và ở bên trên mình thoa mật ong cho nên nó sẽ ngọt đậm đà hơn. Và nó hòa cùng với cái vị béo ngậy của nước cốt dừa nữa. Thơm thơm mùi sữa tươi. Và đến đây thì mình chúc các bạn thành công ngon miệng với món bánh chuối nướng kiểu mới lạ. Và đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh của mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.